Does anyone need Chinese translation? Có ai cần thông dịch qua tiếng Hoa không? Chinese translation? Sir, do you need it? Cần. Yes? No? English okay? Ma'am, that lady in the back, does she need? Nghe được ha? Okay. All right. Good morning, everyone. I heard that I'm told that for the Thai people or something, this is the New Year's or something like that. Is that correct? No? Có ai biết không? Hình như là theo truyền thống người Thái là hình như là đầu năm có họp phải không? Không? Yes. Tuần này là đầu năm. If I knew, I'd be over to our friend's temple in Ontario. Yes, the Thai temple in Ontario pretty big. Em phải biết tới chùa kia chơi cho vui rồi. Been too busy. Dạo này bận quá. Meditating and I forgot that it's a class this morning. I thought I was had another half hour. Ngồi thiền mà tính lộ nửa tiếng đồng hồ. And 8:58, 8:88. Someone reminded me that I should go to work. Có người nhắc thầy là phải đi làm việc. Who did that? Who was that? Okay, fess up now. Ai là người đó nói thầy nghe. First of all, I like to I noticed as I was meditating, a thought came to me. Sáng nay ngồi thiền, mình nhớ đây. These these two couples have been with us how long? Mình đi ngày sáng này ngồi thiền, mình nhớ sự cái chuyện hai bà cụ với hai ông cụ này là tới đây bao lâu rồi? How long have you been with us? No, this man there as well. Tới bao lâu rồi? Lâu rồi hả? Is that too long? Quá lâu rồi. Mà ngồi vẫn còn đau như thường, and yet they're still hurting when they sit. I noticed that these four people, their health improved a bit. Để ý thấy các bác sức khỏe có khỏe hơn một tí thôi. Có không? Có cảm thấy khỏe hơn không? Có không? Và óc nó tâm thần nó an lạc hơn một tí không? And yet it feel more peaceful, no? Cái là thầy mừng lắm. So I want to congratulate them. Là tu hành có tiến bộ. It means they progress a little bit. That's good. When you progress, khi cái vị tiến bộ đó, I know that these four people, they feel, these four practitioners, they feel more peaceful. Thì để ý thấy hồi sáng ngồi thiền một những thì nhớ tới bốn người này, thấy là họ
an lạc với lúc trước, I feel that they feel more peaceful than before. Cái an lạc lúc trước như nhiều. And that's because, đó là tại vì họ nhập định hết tất cả, because their samadhi increase, cái định lực là nó an lạc hơn. In Chan parlance, in Chan jargon, theo cái cái ngôn ngữ của tiếng Thiền tông, we call it peaceful and blissful. Thì Thiền tông mình gọi là an lạc. Peaceful and blissful. We don't call it happy, chúng tôi không gọi là hạnh phúc. We call it peaceful and blissful. So one of my early disciples, một trong những học trò đầu tiên của thầy, he used to be, he was in his he was 74 when he started learning Chan from me about several years ago. Học trò đầu tiên thầy, một học trò đầu tiên của thầy là 74 tuổi, hồi đó cách đây 7-8 năm. And I asked him, why did you want to learn meditation? Hỏi ông tại sao ông học thiền? Because he went to ashrams in India and stayed there for months, over 2-3 months. Ông đã từng qua Ấn Độ, tới mấy cái đạo tràng của Ấn Độ giáo đó, mà ngồi đã tu với họ, tu thiền với họ cả 2-3 tháng liên. He traveled a lot and he wanted to learn meditation. He khắp nhiều chỗ lắm để học thiền. And I asked, your interest in meditation, tại sao thích thiền như vậy? He says, because it's one thing that he found through meditation. Tại ông nói đó, ông chỉ có thiền mới khiến an lạc được thôi. Ông found he could only find peace and bliss when he meditated. And that to him is it has been very important. Đối với ông cái chuyện đó rất là quan trọng. Because the mind, our mind races constantly. Tại cái óc chúng ta đó, chuyên môn nó suy nghĩ liên liên. Our mind goes from one thought to the next, to the next, to the next. Cái tư tưởng nó liên tục, nó không bao giờ ngừng, non-stop. Yes? That's what goes on in our head. Cái đầu chúng ta khi nào nó cũng như vậy. There is no rest, mà không thể nào nghỉ được. And we really don't have a break until we go to sleep. Chúng ta thường cái óc nó suy nghĩ liên liên như vậy cho tới khi mình nghỉ ngủ, nó cái đầu nó bớt lại. Yes? At least that's my situation. Óc thầy nó như vậy. Yeah? And if you meditate, nếu quý vị thiền đó, you slow down those thoughts. Mà khi quý vị mà thiền đó, quý vị sẽ bớt những tư tưởng đó. Yeah? And when the reason you have all these thoughts, những tư tưởng quý vị nó xảy ra, quý vị tại sao? You know why? Anyone knows why your head is full of thoughts? Tại sao cái óc quý vị nó đầy tư tưởng hết? Có ai biết không? Anyone? Hello? Okay, it's not lunch time yet. Chưa tới giờ ăn trưa nữa. Why do we have so many thoughts in our brains? Tại sao óc chúng ta nó đầy tư tưởng như vậy? Có ai biết không? Because you know we can't concentrate. Là không thể nào chú tâm được. Okay? And why can't we concentrate? Tại sao không chú tâm được? You know, people go through their entire lives, they don't understand why they have so many thoughts. Okay. Những người có sống cuộc đời cũng không biết tại sao cái óc mình nó suy nghĩ hoài như vậy.
They go to medical school, acupuncture school, học tới đi học nha khoa, học y khoa, học châm cứu khoa. Okay, they become, you know, doctors, lawyers, geniuses, and they don't know why their head is full of thoughts. Này người học biết bao nhiêu bằng cấp rất là cao mà không biết tại sao cái óc mình đầy hết tư tưởng. Anyone? Yes, sir. Do you know why your head is full of thoughts? You don't have to tell me. I know. You're no different than any of us. Yes? Why? Julie, why are you full of thoughts? Tony's fault, I know. Okay. Ai biết không? No, no one knows. Okay, you don't give me the answer. No lunch today. Không trả lời được, không được ăn trưa đâu nha. Now she's worried. Cô sợ đói nhưng là tức tại sao đầu nhiều cái vọng tưởng. It's called false thoughts, by the way. The thoughts you have in your brains in a Chan tradition is called false thought. Okay, remember that. It's very important word, false thought. Vọng tưởng. Tại sao như vậy? Cái gì? Nó là tham vọng nhiều. Tony, carbon contribution. Okay, they're both right. Hai người đều đúng hết. Okay, it's called a combination of your karmic retribution and your desires. Đó là cái sự phối hợp giữa cái nghiệp báo của quý vị và cái lòng tham lam của quý vị, cái lòng tham muốn của quý vị. What does it mean? Karmic retribution. Cái nghiệp báo là sao? It's because of your past karma. Tại vì trong quá khứ, những cái nghiệp quý vị tạo trong quá khứ, that you born now here to this desire realm. Vì cái nghiệp quý vị tạo nghiệp trong quá khứ thì bây giờ mới sinh ra cõi này để mà lập gia đình, để mà khổ sở với ông chồng. That you yes, you brought here through your karmic retribution. Okay, quý vị tới đây vì cái nghiệp báo của quý vị. And you happen to be brought here to this thing what we call the desire realm. Quý vị được sinh vào cái gọi là dục giới này. Thì cái dục giới này đó, sư cô giỏi dễ sợ. You see how amazing they say a lady is at 80? Năm nay mấy ngày nay mấy tuổi rồi? By the way, I asked how old are you? 89 chưa? 82 tuổi, 82 years old. It's a birthday today. Ngày hôm nay là sinh nhật của sư cô. 82 years old. So I asked her, you don't read a lot. Không có đọc sách nhiều. Yes? Ít đọc sách lắm. She said she never went to school, never learned how to read. Không bao giờ đọc, không biết chữ. Had to work all her life to raise the family. Cả đời phải lo làm việc để mà nuôi lo cho gia đình, con cháu hết. And now and then she comes sau xuất gia rồi bây giờ cũng phải làm việc tiếp, đâu có thời giờ mà đi học đâu. After she became a left home person, we're so busy here, we all work day and night. Chúng tôi ngày nào cũng làm việc tối tăm mặt mày hết. Tưởng nào về hưu hết. You think they retired? No, we work. 82 years old, we still put them to work. 82 tuổi vẫn bắt làm việc như thường. So how did you find out? Làm sao trả lời đúng như ý chóc? Sao biết được hay? Because the nature, desire realm where we are, cái dục giới chúng ta ở đó là gọi là cái tham dục. The desire realm meaning that we have so many desires. Tại vì chúng ta rất nhiều cái dục vọng. We like to have more money, muốn nhiều tiền hơn. We like to eat lunch, muốn ăn trưa. We like to celebrate birthday, chúng ta là muốn mừng sinh nhật. We want to have a nice car, muốn mua chiếc xe đẹp.
would like have a nice house, ở trong nhà sang. I almost bought another property, tính mua tính mua cái chỗ khác mà mua hụt, and I failed. And so I've been so busy, cả 2 tuần bận rộn như sao như vậy, làm lo giấy tờ mà bị hụt. So with four desire, chúng ta đều toàn nhiều dục vọng. Yes? And it's because of those desires in you that when you meditate, thì khi mà quý vị ngồi thiền đó, là những cái tưởng nó khởi lên. You see these thoughts arise. Okay? They're driven by your desires. Những cái tư tưởng quý vị có đó, nó khởi xuất vì những cái dục vọng của chúng ta. So the more desires you have, the more thoughts you will have. Càng có nhiều dục vọng thì càng có nhiều vọng tưởng. That's why our mind will never stop. Tại vì chúng ta không thể nào ngừng được. Because we cannot stop our thoughts. Chúng ta không thể ngừng được cái tư tưởng chúng ta. Tại vì why? Because of our desires. Vì có nhiều dục vọng này. Yes? Does it ring a bell? Nghe có quen thuộc không? Some people say, I want to become enlightened. Sit there, I want to become enlightened. Ngồi đó mà nói tôi muốn giác ngộ. I want to become. I want to. Muốn cái này, muốn cái nào. And that's why you have these thoughts. They arise. Okay? So you meditate. Cái việc ngồi thiền. When you meditate, your mind has fewer and fewer of those false thoughts. Rồi ngồi thì cần bớt cái vọng tưởng. That happens naturally. Nó tự động như vậy. You don't have to do anything special. Không cần làm gì đặc biệt hết. Ngồi thiền thôi. Tự động nó sẽ bớt vọng tưởng. So far so good. You sit there and the legs start hurting. Ngồi đó cái đầu chân nó đau. Okay, so what happens? You say, oh, I wish my leg would stop hurting. Thì cái tư tưởng nó khởi lên ngay lập tức là phải chi cái chân mà nó bớt đau. That's called desire. Cái đó gọi là dục vọng. See right there. But if you sit there, ngược lại nếu cái việc ngồi thiền and the leg starts hurting, which is a natural thing. Mà cái việc ngồi thiền mà nếu như cái chân bắt đầu nó đau là chuyện nó rất tự nhiên, by the way. Because you're not supposed to bend the legs the way that we ask you to do. Tại vì cái việc không nên cong cái chân như mà chúng tôi chỉ cái việc như vậy. Because when you bend them like that, it's gonna hurt. Còn cong như tự động nó sẽ đau. You can't avoid it. Okay? And when you bend your legs and then the legs start hurting, nó cong cái chân mà chân bắt đầu nó đau. Okay? That pain is natural, discomfort and the pain is natural. Cái đau và cái khó chịu đó rất là tự nhiên. Okay? You're not supposed to do that. You're not supposed to bend your legs that much. Đừng có nên cong cái chân như vậy. Cong như tự động nó sẽ đau. Okay? So you bend your legs. You're not supposed to. You insist on bending your legs. Mà giờ mình biết mình không nên cong chân vẫn xếp bằng như vậy thì tự động cái chân nó sẽ đau, người nó sẽ khó chịu. Okay? And you wear the pain, and you train yourself not to think of, to have the desire to indulge yourself and say, oh, stop, I don't want this pain. Then you reduce one desire, haven't you? Còn nếu cái vị ngồi mà tập được là có thể ngồi mà không nói, mà nói là không cho mình khởi tư tưởng là đừng có đau nữa đó. Tôi cũng thích cái đau này, là cái gì bớt một cái dục vọng. See? And that's why meditation will reduce your desire and reduce your thoughts. Vì vậy ngồi thiền quý vị sẽ bớt cái dục vọng, sẽ bớt cái tư tưởng.
That's all there is to it. You don't meditate, you indulge in your desires. Cái vị không thiền, cái vị đang thỏa mãn cái dục vọng của mình, truy cầu dục vọng của mình. You meditate, you are actually lessening the desire. Cái vị ngồi thiền tự động sẽ bớt cái dục vọng. Okay? And you lessen your desire. And the longer you sit, càng ngồi càng lâu, thì cái việc càng bớt cái dục vọng mình. It's automatic, by the way. The longer you sit, I repeat, the less desires you have. Cái việc ngồi càng lâu, thì càng bớt cái dục vọng. Nó là tự động, nó tự nhiên. You don't have to do anything. It's automatic. Just sit longer, chỉ ngồi lâu thôi. And another thing that happens, chuyện khác nó xảy ra nữa. As you lessen the desires, guess what happens? Khi bị bớt dục vọng, meaning you have fewer thoughts. Yes? Bớt dục vọng thì bớt tư tưởng. And that's when you enter samadhi. Lúc đó quý vị sẽ nhập định. Naturally. Sẽ tự động nhập định. And what happens when you enter samadhi? Khi quý vị nhập định, chuyện gì xảy ra? You move to the next plane of existence. Quý vị vào một cái gọi là được nhập vào một cái giới khác, nó cao hơn quý vị. A higher plane of existence. So if you enter samadhi, then you go into, let's say you're right now in desire realm. Bây giờ quý vị đang ở dục giới này. You enter samadhi, you go into the form realm. Quý vị sẽ vào sắc giới. When you enter the form realm, your mind will be rid of a lot of thoughts. Khi vị nhập vào cái sắc giới thì cái óc quý vị nó sẽ rất nó có rất ít cái tư tưởng, nhiều hơn trước nhiều. You have few desires, we have few thoughts. Quý vị sẽ ít cái dục vọng hơn và sẽ ít tư tưởng hơn. Naturally. And that's what is called peace and bliss. Và đó gọi là an lạc. It's not happiness. Cái đó không phải là hạnh phúc. Because happiness belongs to the desire realm. Cái hạnh phúc là quý vị đang ở cái dục giới này. Peace and bliss is you elevate to a different plane, a higher plane of existence. Cái an lạc đó là có nghĩa là cái vị đã đi lên cái cõi mà nó cao sang hơn, nó cao hơn, gọi là an lạc. Does it make sense to you? That's what happens. That's why after you meditate, you feel more peaceful. It's because, and thường khi quý vị mà thiền, quý vị sẽ cảm thấy an lạc hơn vì vậy. If you haven't entered samadhi yet, okay, your mind has fewer and fewer thoughts. Nếu quý vị mà thiền, mặc dù chưa nhập định, thì quý vị sẽ bớt cái tư tưởng. Okay, the longer you sit, the fewer thoughts you have. Ngồi càng lâu thường bớt tư tưởng. And then you enter samadhi, bằng cái vị nhập được định, what happens? You stop thinking, quý vị sẽ ngừng suy nghĩ. You stop thinking. Your mind blank out, óc quý vị nó trống ra. Okay? And that's when you enter samadhi, và quý vị sẽ nhập định. And then that's how you heal yourself. Với đó quý vị bắt đầu thiệt sự đang tự chữa bệnh lấy. You actually healing yourself. And you actually are, in the process, prolonging your life. Và quý vị đang kéo dài cái sinh mạng của mình. Okay? It's no magic. Every time you enter samadhi, you prolong your life. Mỗi lần quý vị mà nhập định, quý vị kéo
cái sinh mạng nó dài hơn một tí, kéo dài sinh mạng mình ta. Without medication, without anything. Không cần phải uống thuốc, không cần phải gì hết, chỉ cần nhập định là sẽ kéo dài mạng sống, sẽ chữa bệnh này. Enter samadhi, two things, you heal yourself, you heal your illness. Cái gì sẽ bớt, nhập định sẽ bớt sẽ bớt bệnh, nhập định sẽ bớt bệnh và kéo dài cái sinh mạng mình, and extend your life. Okay, and if you you talk to you into cosmetology, những người mà thích mà gọi là sức đẹp đó, and you actually look younger. Lúc đó cái gì sẽ cái nét sẽ trẻ ha. Okay. All right, that's it. That's all I have for you today. Man, hết rồi đó. Now I feel like eating. Back to the desire realm, trở về lại cái dục giới. Let's go enjoy our food. Anyway, so for example, the nun here, chàng sư cô này, she's been a nun for about 4-5 tháng, phải không sư cô? She's been a nun for about 5 months now. Okay, and she's now struggling with her back pains. Vẫn còn đau lưng phải không? She's struggling with severe back pains. It's very, very deep inside. Nó đau vậy, đau ở trong vậy. It's to the untrained eye. Đối với những cái người không biết, they will be worried. Họ rất là sợ. Because I don't think I don't think if she goes to have an MRI, X-ray, won't be able to find anything. Tại thầy nghĩ là nếu mà cô nào vào bệnh viện mà đi chiếu máy này nọ, chẳng rọi máy này nọ, họ không thấy được gì đâu. Okay. Probably imaginary illness, chắc là tại tâm bệnh đó, tưởng tượng đó. Okay, but she complains it's real, mà cô là than là đau, rất là đau. We let her endure, chúng tôi để cô chịu khó đau như vậy. We don't call the acupuncturist, không gọi mấy thầy châm cứu to needle so that he feels less pain. Châm thì nó bớt cái đau đó. Because all you do is you numb the sensation. Nó chỉ bớt đau nhưng không chữa được. So we let her meditate, bắt cô thiền. And it turns out that to the untrained eye, you think she's in trouble. Quý vị, những người không biết tưởng là cô này đang lâm nguy. Actually, she's about 70%, 80% healthier than before. Thì ra cô đang tự chữa bệnh. Bây giờ cái cô nó khỏe và nhưng rất hơn trước nhiều, 70% khỏe hơn nhiều. You can tell by the way she walks. Quý vị biết cái người mà nó khỏe hơn một cách là người ta đi, người nó nhuyễn hơn. They're a lot more supple, more agile. Người nó tại khí nó thông đó, người nó đi linh hoạt hơn nhiều. Cái cử chỉ, cái cử động này, the movements are much more supple, much swifter and much more agile. Cái cử chỉ, cái hành động nó nhẹ và nó linh hoạt hơn trước nhiều. She says she feels she can walk more softly, more swiftly, she feels more agile. Okay. It could be my imagination, so nhiều khi thầy tưởng tượng không có chắc được. Okay. But that's the byproduct of meditation. Cái đó là tại vì cái đó là nhờ cái thiền. Our temple we emphasize heavily emphasize meditation. Thiền chúng tôi, cái dòng chúng tôi đó là chú trọng cái thiền. Okay. We specialize
we specialize in meditation training. Chúng tôi là rất chú trọng huấn luyện cái thiền. And it shows. Thành ra mấy người lớn tuổi mới thấy rõ ràng. You can clearly see the difference. I mean, I can see a difference in her. Thấy cái sự khác biệt ở sức khỏe. It's easy to see it in older people. Mấy cái người lớn tuổi dễ thấy hơn. Okay. All right. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? Julie is totally happy. She has no question whatsoever. No, I don't know, but I just am waiting for my lunch. I đang đợi ăn trưa thôi. Yes, you have a question. Yes, right now when you're saying desires, one thing that I noticed recently, it was I was feeling envy, and Envy of what? Can we be specific? Of your neighbor? there is I'm working with some women that are generating a lot of money, and I always thought that I don't care about money, so but then when they start putting every day like postings, I have this and they have achieved that, and at one point I was like, no, I feel successful because I for some reason I gain this control of, like, it's really hard for me to get mad or upset now. Because I have been working on myself and I have been meditating, and Father was for me that every day, and I was 3-4 times or something, 5 times during the day, even in this short period. But and another thing is that before I used to be so like rush and so hyper, and it was so chaotic. So I feel so good about that. But then seeing that those comments every day, they kind of like, even though I was trying to avoid it, I noticed I was like, what am I feeling? Why am I feeling discomfort? And what I noticed, it was envy. Yes. That at some point that I say I don't care. And when she posted that she was earning $81,000 per month. Per month? Oh my God. So, what's her name? What is it? I was first. And people start posting like 25,000, and I was like, you know, and I was trying to, and I was like, oh my God, I'm feeling envy. But I feel like this, like something inside, and I said, oh, like, you know, like, and I didn't like it. I didn't like it. So how do you and it was playing right now when we were saying desires, and as I was meditating, I was these thoughts like this, or yeah, I want to be stressed, and when you say desires, it just clicks that thing. So how do you work with that? How do you handle that? How do you okay. Well, it's a hard one for me too. What do you think? You want to go on? Let me translate. Let me say, this lady here has been coming to meditation for a while. Cô này tới thiền cả năm rồi. And she meditates every single day. Và cô thiền mỗi ngày. And she says at least four times a day, at least 4 lần. Even with short spurts, she would meditate, right? It's a very good habit. Cái thói quen rất là khôn ngoan. Mỗi ngày, don't wait for an hour for a chance to sit for once a day. Đừng có nghỉ thiền ngày một lần là đủ đâu. Whenever you have a chance, 5-10 minutes, 50 phút nữa, you should meditate. Quý vị nên ngồi thiền, because it slows down your mind, slows down your metabolism. Nó sẽ khiến quý vị bớt suy nghĩ, sẽ tăng cái sức khỏe của quý vị. Okay? So it's a very, very good habit, very smart, and rất là khôn ngoan. I would recommend it. When you have a chance, like you're sitting there in the doctor's office,
and you have nothing to do, meditate. Ngồi đó, ngồi trong phòng, trong khách mà đợi bác sĩ đó, ngồi 5-10 phút. You know, because when I go to see my dentist and my doctors, well, I haven't been to a doctor for a long time, but my dentist, yes, 3 years, you know, once every 2 years. But you sit there, you know, you know, that's why he complained too. He says, you exactly 2 years ago, I last saw you. I said, yeah. I said, you know, they overbook you, and you know you have to wait. Tôi biết bây giờ vào gặp nha sĩ, bác sĩ là bây giờ bay không phải đợi. You have to wait 15 minutes to 20 minutes to half an hour. Yes, I noticed that, and I thought it's only me because he wasn't charging me. Thầy cứ tưởng con mình thôi, tại vì ông không có lấy tiền thầy thôi. Okay, but I noticed everyone is waiting like me. Okay, ai cũng đợi. Meditate, ngồi đó mà thiền. Don't waste your time. Don't reach for that you know, that muscle magazines or, you know, housekeeping magazines. Thay vì mà đọc cuốn sách tầm bậy tầm bạ đó, hả? You meditate. Make better use your time. So you should do that. And now she says she meditates, but then she feels that she's so calm and peaceful, người rất là an lạc. And then until her friend starts. You follow her on Facebook, Instagram. Yes, I am taking some classes, and it's a community of almost 3,500 women, and they're like trying to be. They have different professions. Like a network? Yes. Are you like selling pyramid schemes or networking? No, It's very common in California, you know. Everyone I meet, you know, can I interest you in Amway? Yeah, I have heard about those as well. No, these they have their own businesses, and they entrepreneurs. Yes, it's a community of entrepreneurs. So it's money. And what's wrong with that? You know, for one reason I was trying to stay away because I don't know, I'm finding this path that I love, that it gives me a lot of peace, tranquility, and I feel free. You know, like, so what happened is she's meditating, feel peaceful and tranquil until she gets back to reality, and her network of successful women who made $80,000 a month, and then she says, "Why not me? What does she have that I don't? I'm, you know." what am I missing? Yeah, you know. Should I be paying attention to that, or? Yeah, it's you know, maybe I'm too peaceful. I should be making $80,000 a month. Try see if I can be peaceful at the same time. How did I do that? Thầy cô thiền mỗi ngày ba bốn lần. Thầy khuyên cái gì đó, các bác á, mà mỗi ngày đừng phải thiền lần đâu, đừng nào rảnh 50 phút cũng nên ngồi thiền. Đợi trong văn phòng bác sĩ, nha sĩ nào đó. Tại bây giờ vào ai cũng phải đợi hết đó, ngồi thiền 50 phút nó rất là tốt cho cái gì. Thì cô này cô ngồi thiền đều như vậy cô rất là an lạc. Cái cô cái nhóm của cô có mấy người bạn rất là thành công, làm một tháng $80,000. Thì cô thắc mắc là cô dao động, cô mới biết là mình ganh tiền người ta. Of course, it's natural to be envious of others, of people who are making $80,000 a month. Đương nhiên người ta làm 80,000 một tháng. I don't want to make that per year. Oh, never mind. Oh, yeah, that's my life story. Monks are supposed to be poor anyway. Thì cái cô bệnh nhân nổi cái lòng ganh tị, không biết mình là sao, lòng bị dao động. Okay. Cô mới thắc mắc là làm sao đối phó như. How do you deal with that? I meditate. You meditate, okay? I feel this something that I don't like to feel. I just meditate and I just
I just entered into Does gratitude. it work? I entered into gratitude and I think that one actually suits that more. Hmm. And then I just enter into acceptance that I am in great path, and if at one point I get to have, I gotta just see it as a blessing, and Mhm. I don't have to rush, and I work in patience a lot. I Mm. think that's some of the best things to work on is Hmm. kind of like release it and let it go. Hmm. Just Thầy hỏi, thầy hỏi cô làm sao cô đối phó? She says she meditates to deal with that feeling of jealousy, and learn as she meditates. She learn to accept the fact that maybe it's blessings, that different people have different kinds of blessings. Okay, mỗi người có cái phước báo nó khác nhau. Khi mà có những cái tâm nó dao động như vậy, thiền sẽ bớt cái dao động, bớt giận, bớt tham, bớt ganh tị. Cái đó. Thì mỗi người phước báo nó khác nhau. Thành không cần phải ganh tị. Let me ask all of you, tôi hỏi như quý vị. I ask myself as well. Why would you do $80,000 a month? Quý vị nếu làm 800.000 một tháng thì quý vị làm gì với tiền đó? Yes, Bosco. Is it American dollar? Yes, not pesos. Not that. That's what I'm saying. Yes, cái này 800.000 đô la chứ không phải 800.000 đồng tiền Việt Nam. Thưa cô, nếu mà 800.000 đồng một tháng thì cô làm cái gì? I'm asked this none now. If you have $80,000 a month, what would you do? Chứ cô làm gì? She says too big for her. She can't even think of it. Cô không thể nghĩ ra được. Yes, sir. For me, I have to say that $80,000 a month is nothing. Because I know most people who make $100,000, $20,000 a month. $80,000 a month is you go ahead and like a few $100,000. Well, now you make me depressed. But you have to say that no, you don't have that much money, I'm just give it to charity or but if I have to know What's your name again? We're gonna hold you to that. No, I remember. $80,000 a month. Ông nói đối với nó 800.000, rồi ông đối ông còn ít, nếu mà có ông được 800.000, 100.000, ông sẽ xây chùa. You be in Ireland, cô sẽ mua, so you would buy an island. An island costs more than that, my friend. Mấy cái đảo nó mắc hơn nhiều. Okay, time to daydream. Okay, let's compare notes. Bây giờ mình khoác lác một tí. Nếu 800.000, cái gì sẽ làm cái gì? Yes, Mark. What would you do with $80,000? The man says $80,000, he's not impressed. He only goes $100,000. We buy that. Okay. Yes, sir. What would you do with $80,000? I mean, you can look at Hollywood. I don't think most people realize how dangerous using $8,000 Really? To your health? Like what? How is it dangerous to your health? That's strange. I've known people who are very wealthy and their life was just so insane, so crazy. Really? Maybe I should have a All talk. that money. Maybe I should have a talk with these wealthy people you know. And relieve them of their misery. With temple buildings. Okay. Ông nói là nhiều người giàu, ông quen người giàu mà rất là khổ sở. Thế nó phải để nói chuyện mấy người giàu mà khổ sở này bớt một tí. Yes. I saw a documentary once of people who won the lottery. Yeah. Uh-huh. And 4 out of 5 of them had an addiction. Really? Oh, how terrible. Okay. Ông nói là có những người trúng số độc đắc mà cuối cùng bị mất hết tất cả. Yes. Yes. Me. Yeah, I mean, $80,000 a month, but To New Yorkers is nothing. I know that. but
save some money. Uh-huh. And I want to build a company. You want to build a company. Company. So that Doing what? Making needles? She's an acupuncturist, by the way. do whatever, is possible on that time. Mhm. And hire as many people and then spread the glory, I provide the same way that I feel comfortable. Uh-huh. No Chan inside? Okay. Next. Yes, I sir. just give it to my seafood. Yeah, seafood. There you go. Now we're talking. We don't know who seafood is, but but that's a good path. We're thinking. Ông này sẽ cho sư phụ, sẽ nói không biết sư phụ ông là ai như nào. Okay, anyone else? What would you do with $80,000? Maybe let's hear the women's side. There's so many things, Jewelry? but there are so many things. I think they give you the freedom to just, Do as you please. yes, things that make you desire, Yeah, desire. Uh-huh. Okay. right? And when you say daydream, it's like, yeah, you can like, oh, relax, go to vacation, with my kids. Nó có tiền. And maybe even a bigger car because I have a small car. Yeah. So, sometimes my kids are grown, taller than me. My 11-year-old, she's taller than me, and sometimes they're trying to push the car, and it's like, camaraderie, comfort. Yeah. I understand. It's real. We can afford nicer things in life. Yeah. Có tiền đương nhiên mình có thể sống một cách thoải mái. Yes. Marx tends to look at misery, but there's a certain increased comfort level. Yes. Now we're not as rushed for money anymore. Đương nhiên có tiền mình phải. Most of us have to make ends meet. Yes. Pay rent, mortgage, car payments, and so on. So we less pressure. And the wife is happier that she has more money to spend. It helps. Yes? And husbands too. Okay? So, đương nhiên có tiền thì mình sống thoải mái hơn một tí. Okay? There's nothing wrong with that, by the way, to be envious of that. It's natural. Thành đó thầy nói, đối với thầy cái chuyện mà thấy người ta giàu có, thoải mái, sung sướng, mình thích chuyện rất là tự nhiên. It's all natural. Okay? At least I feel that way. Huh? But it's all natural because it's only for you. Không phải riêng cho mình không, but sometimes you say, I wish I could have more money so that I can buy my daughter a car. So that give her give her more things, provide more to her. I mean, to me, it's natural. Okay, because the desire is a natural part of life. Thành ra cái chuyện mà đối với thầy đó, mình thích muốn cái này là chuyện rất là thông thường. Because let's face it, we live in the desire realm. Tại vì cái thực tế chúng ta đang ở trong cái dục giới. You can pretend all you want, but where we live, it's natural to have desires. Cái chỗ chúng ta ở đó, cái tham dục, cái chuyện rất là tự nhiên. There's no need to repress it. Không cần phải đè nén nó. Yeah? That's how I feel about it. Okay? So you feel like giving to temples and so on, it's okay too. Nếu cái gì muốn cúng cho chùa thì chuyện rất là tốt. But how do you deal with jealousy? The jealousy is not a good thing. Desire is a natural thing, but jealousy is not a good thing. Mặc dầu cái tham dục là chuyện rất là tự nhiên, nhưng đều cái ganh tị là chuyện không tự nhiên. It's not natural. Okay? It's not natural.
So you need to distinguish it. Is it really jealousy? Is it natural? Well, I think now that It's natural if you say, yes, I would be able to buy a nicer car for my family and myself. That's natural. Yes? Because we buy things we can afford. Okay? That's natural. But to say, why not me? That's jealousy. Thank you so much. I think it's natural what you're saying, Mhm. because, but it thanks to meditation that I am able to, I know that there is jealousy too. Mhm. I gotta accept that. That's natural too, to be jealous. And you know what? For so long, I wanted to have a bigger house because I have 3 kids. Mhm. We gave one to my son that is 17, and the other one, One room, yes. my 2 girls. Not the house, one room. Yes. Yes, 2 rooms, and then we bought a couch and it's a bed. And we were thinking we're gonna tell my older son to sleep there, but I say no. It's I'm gonna just leave the rooms for them, and then we are gonna sleep in that couch in the main bed. So when I think of these things, like maybe I have forgotten to really be a provider, Mhm. and Okay, I come to that. Okay, don't beat up on yourself. Okay. thank you. Okay. Let me put it this way for you. Tôi nói cho cái vị nghe này. Okay. Cái chuyện rất tự nhiên, mình muốn là chuyện rất tự nhiên, tại chúng ta ở dục giới. Mình muốn cái sung sướng, muốn cái đẹp, muốn cái ngon, muốn cái vui, cái chuyện rất là tự nhiên. Không có gì mà phải mắc cỡ hết. Về mà ganh tị, mình ghen tuông tại sao người ta có, mình không có, cái ganh tị đó là không tự nhiên. Ok. Cái ganh tị mình không nên có, cái muốn tự nhiên nên có. Rất là thông thường. So I need to distinguish to you that 2 things. It's natural to desire for the finer thing, good things in life. It's called progress. It's called comfort. It's called living. Okay? Thì mình muốn cái thoải mái, muốn cái xe cộ, muốn nhà cửa, muốn cái áo quần đẹp này nọ, chuyện rất tự nhiên. Cái đó là cái cuộc sống của mình. Okay? Rất là tự nhiên. Điều ganh tị người ta là mình không nên có. But the jealousy is something we should not have. We should not indulge in jealousy. Thành ra là không nên ganh tị người ta. It's not healthy. Okay? So if you're jealous of others, nếu chúng ta ganh tị người khác, we should be ashamed of ourselves. We say, stop. Okay? Mình biết mình ganh tị, mình nói, cái này ấy, you are above this. It's not you. It's not something we should be doing. You should be happy that they are making $80,000 a month. Okay? And they're making $100,000 a month. Some people, for some people. Okay? Mình thấy bị ganh tị người ta, mình nói, cái người này hay, người ta có cái phước báu để làm được 80.000 một năm, một tháng, 100.000 tháng. Mình không nên có tư tưởng mình mừng người ta, gọi là tùy hỷ công đức. It means it's called in our world, it's called rejoice in others' merit and virtue. Okay, it's no jealousy. Mình thay vì mình ganh tị người ta, mình mừng cho người ta. Cái đó mà là cái tâm mình nên có. That is your natural mind. Okay, the jealous mind is not natural. Let me remind you. Okay, naturally you're able to rejoice in the good things in others. Okay. It's unnatural for you to feel jealous of them. That's the way we made up. We all wired that way. Tất cả chúng ta đều như vậy hết đó. Chúng ta đều có thể mừng cho người ta khi người ta có chuyện tốt. Là chúng ta không cần ganh tị người ta. We are not. It's not natural for us to be jealous. We don't have to be jealous, my lord. That's my point. Ý thầy nói như vậy. Chúng ta không cần phải ganh tị người khác. Yeah, jealousy is beneath you. Cái ganh tị đó nó không xứng đáng cho quý vị. Is that what you professional would phrase it to, or is it natural for you to be jealous?
Oh, by the way, these are the two counselors who decided to get together on Saturday morning. Yes, is it natural? Professionally speaking, I'm curious. Is it natural for people to be jealous from? It's common, but I wouldn't say it's natural. I mean, we really try to work with people to help release that. You do too, or I don't care what how can you help them? You don't I care. don't care. Well, whatever. No, whatever. Yeah. Yeah, just sit down and talk, and then time's up. Okay, goodbye. Yeah, see you next week. Okay. I'm saying that, from our perspective, the way you made up, jealousy is beneath you. I assure you. Đối với quan niệm của Phật giáo đó, thì cái ganh tị đó là không xứng đáng với cái vị cao cả hơn vậy. You're much loftier than that. You're capable of being much more lofty than that. Okay? Don't lower yourself. Don't degrade yourself. Debase yourself like that. Okay? Không nên tự hạ mình như vậy. Không cần thiết. Don't. Okay? If you have that thought, the jealousy goes away very quickly. Okay. Now let's look at the natural desires. Tới nó cái chuyện mà cái lòng ham thích tự nhiên. It's natural too, because we live in an environment where they come out new models every year. Các cô thấy không? Mà cái xã hội chúng ta mỗi năm cái xe nó tốt hơn năm ngoái. My car is 2011. I wish I could have 2016 now. Bây giờ thầy mua với chiếc xe 2016. It's natural because it's safer for my maintenance. I agree. I strongly agree. Tại cái xe mới nó an toàn hơn. It's much better for the environment. Tốt hơn cho cái tạo hóa. Yes. It's not as polluting. Yes. Yeah. And we help the economy. Và chúng ta giúp cái gì đó. What's economy in Vietnamese? Kinh tế, giúp kinh tế. You see that? There's so many reasons that we should have natural desires. Chúng ta phải nên có những cái tham dục rất là tự nhiên. Because it's called progress. It's called fun in life. Yes? Tại cái đó là cái sự tiến bộ, cái sự vui thú trong cuộc đời. What's the point in living if you're not having fun? Don't answer that, Chiến Khởi. Hỏi nếu mà sống không có vui thú thì sống làm cái gì? Agree? Right? We all agree, right? Why? Then you don't need to see our two professionals here at all. There's no more reason for you to go see them at all. I mean, it's so indulgent our desires. Cái tha hồ mà thỏa mãn cái ham, những cái lòng tham của mình. But there's a but here. You really think that more money, more comfort will make you happier? Cái vị tưởng tự nghĩ lại chứ coi. Cái vị thực sự nghĩ là có nhiều tiền hơn sẽ hạnh phúc hơn hả? Here's the problem of desire. You have the desire multiplies. It never stops. Cái dục vọng á, từng ngày nó tăng, nó không bớt. You buy a nicer car, bigger car, because your kid is growing. Mình muốn xe nó to hơn, nó an toàn hơn, để con mình nó ngồi nó thoải mái hơn, nó an toàn hơn một tí. And guess what? Then you want another model next year. Sang năm thứ 4, you have another reason for another car. Bởi vì sẽ có cái lòng tham mua cái xe khác. Okay? The nature of desires is that we are insatiable. Cái thực tế của cái dục vọng là mình không bao giờ thỏa mãn được hết. It's only temporary. It's only our desires are only temporarily satisfied, never in full. Yes. Look at your own life. Thầy xin nhắc lại quý vị, hỏi lại quý vị, cái dục vọng của chúng ta đó, nó chỉ được thỏa mãn tạm thời thôi, không bao giờ thỏa mãn thường trực. Có đúng không là không? Nhìn lại cuộc đời quý vị coi. Never fully satisfied. We buy a car,
Okay, it's new car, we're so happy. For how long? I don't remember anymore. As soon as you see the bill, as soon as you see the payment, the monthly. Yeah, and then the reality hits you. You see that? The nature of desire is that they are only make us happy, only temporarily. The happiness you call happiness is only temporary happiness. Cái mà quý vị gọi là hạnh phúc đó chỉ là tạm bợ thôi. Yes? To me, in this desire realm, trong cái dục giới này, cái chợ where we live, it's better, we're better off being content. Tốt hơn chúng ta là tự thỏa mãn, được thỏa mãn, chứ không phải là được theo cái dục, theo cái dục vọng mình. It's better to learn to be content than to indulge in our desires. It's natural to indulge in to have desires, but we can learn to be content. Cái dục vọng tự nhiên để tốt hơn là quý vị trị nó bằng cách là biết thỏa mãn. You know, you look down, you know, and I remind you, this is so commonplace, and yet you forget about it. Cái chuyện là rất là thông thường mà quý vị cứ quên hoài. There's an earthquake in Japan recently, the last 2 days. Okay, 2 ngày vừa qua bên Nhật Bản nó có cái động đất 6.5 and then 7.3 the following day. Ngày đầu tiên là 6.5, ngày thứ nhì là 7.3. Devastation, destruction, okay, hư hoại rất là nhiều in Japan. Okay. And so lots of destruction, nó có cái hư hoại rất là nhiều. And you know, when people go through calamities like that, whether it's an earthquake in Japan or tornadoes in the Midwest, hoặc là động đất ở chuyện rất thông thường, động đất ở bên Nhật Bản hoặc Ấn Độ, hoặc là cái bị bão lốc ở cái miền ở xứ Mỹ này. Okay. People who made it out alive, những người mà thoát được, they said what? They said what? I'm so glad that I'm still alive and not harmed. Okay? We can rebuild, but life is more important. Ai mà thoát được, ai cũng đều nói hết đó. Ít nhất tôi còn sống được. Mấy cái vật chất mà tôi có thể thay thế được, cái mạng sống có thể thay thế được. You know, historically, we are prepared to lose our assets. Tất cả chúng ta đó, ai cũng sẵn sàng mất tài sản. Okay? As long as we can live, mà nếu được sống. You have the most precious thing is called life. Cái quý nhất quý vị có là cuộc sống. It's not material things, không phải là cái đồ vật chất. To learn to be content with your own blessings. Việc tốt nhất là quý vị tập là nên từ thỏa mãn, từ gọi là tri túc với cái phước báu của mình. Each one of us came here through our karmic retribution. I close out. Thầy kết thúc bằng nói chúng ta tới đây có cái quả báo rồi mới tới được. We came here endowed with a certain level of karmic blessings. Tới đây có một cái phước báu như vậy. Okay? And as you live, you see how these blessings unfold themselves. Cuộc sống, cái chuyện sống càng lâu, quý vị thấy cái phước báo nó lộ diện ra. Okay? And so it's like a pre-program. Có một cái chương trình sẵn có rồi. You know, we born and then we become a Catholic, khi sinh ra rồi trở thành theo Thiên Chúa giáo, and then we get a job and go to school. It's all part of our blessing. Tất cả những cái chuyện nó xảy ra trong cuộc đời chúng ta đó là phước báo của chúng ta. It's pre-programmed already. Yes, you can change it through cultivation. Có thể đổi bằng cách tu hành. But if you don't,
Ok, nếu quý vị không tu á, then it will unfurl itself. Nó diễn biến ra. It's called your inherent blessing. Cái đó cái phước báo của chúng ta đã sẵn có. Okay. Since it's going to happen anyway, learn to be content with it. Nó đã có sẵn trước rồi. Thì cái chuyện cái gì mà hiểu được như vậy thì cái thi túc nó rất là dễ. We have it already. We suppose to win the lottery and then lose everything after that. Okay? So more important to learn to be content. Quan trọng nhất là nên biết tri túc. And do something good with what you have. Biết tri túc và làm cái gì tốt với cái mình có. Cái đó là quan trọng. That is, to me, success. It's not material things. Đối với thầy, cái của cải nó không quan trọng. If you learn to be content with what you have, no matter how much you have. You know, in Vietnamese, we said, you know, two golden hearts with a straw hut. That's what we call happiness. Từ xưa cái thời của thầy, cái hạnh phúc gọi là 2 quả tim vàng với là cái túp nhà tranh. Yes, she's smiling. She's the same generation, cùng tuổi. See, so that's called happiness. Okay, so you might as well learn to be content. Là cái gì tốt nhất cái vị biết tri túc. And what's missing in that image is that you do something good with your time, with your life, with yourself. That to me is happiness in the desire realm, worth living. Đối với thầy, nếu quý vị biết tri túc và quý vị biết dùng cái của tài sản mình có đó, cá nhân có để làm cái gì tốt trong cuộc đời mình, thì cái đó mới gọi là hạnh phúc trong cái dục giới này. Let's face it, we live in desire realm. We're going to have desires. Okay? So desire is something positive. Do something constructive in our lives. Nhưng ta sống trong dục giới thì chuyện tham dục chuyện rất là tự nhiên. Thành thầy khuyên quý vị tham làm những chuyện tốt và nên tham. It's okay to have desires to do good. They will supersede the desire to indulge, desires to be destructive, to be selfish at the expense of others. Okay, that will not bring you happiness, will not bring you peace of mind. Does it help? And it's very true what you say, because I noticed it that they make 25 and they say, but I want this and I'm buying this and it's like a mobile home because that's what they're going to help. And yes, and one question came like, so when is it going to stop? You know, I like to see them like, before you stop it doesn't stop. And it's like a race or something. Means they're tired. That's how it feels like they want to stop. I don't know about you, but my experience has been that the more money people have, the more trouble the family have in terms of relationship between husbands and wives. That's why the Vietnamese have these two golden hearts in the straw hut. That's because of that. Money spoils relationship, by the way. It destroys relationship, destroys trust. Because money, the more money you have, the more you can indulge yourself. And that's when you have problems with your relationship. Yes? I guess when you don't know how to manage, having that self-control. I mean, I know a lot of people have... Because they appreciate material things. The point where you learn to be content and appreciate the kindness and the goodness in others. That's the key to happiness, not material things. Okay? You have to teach your children that. I think in this society,
place too much emphasis on material things, on external signs of success, degrees, houses, cars, clothes, okay, money, okay, and we lose sight of what's important to all of us deep down is that other person, how other people treat you, how we treat others. The goodness in our heart, that's important to us, more so than material things. Okay, đối với thầy đó, chúng ta không nên quá chú trọng những cái đồ vật chất. Cái xã hội này, cái xã hội Tây phương này, nó đi trật hướng là vì càng ngày càng chú trọng cái đồ vật chất. Thực ra cái gì đó cần sống, cần cảm thấy đó, cái tâm con người, cái lòng tốt con người, cái tình nghĩa con người nó nặng, nó quan trọng đối với chúng ta nhiều hơn là những ngoại vật. Cái đó mới là lâu dài. Because the kindness, the compassion, and the goodness in your heart is what really lasts, not material things. Okay? If you still are not convinced, you can talk to Bosco or Mary Jo, and they will advise you. Okay? And Bosco says, with the proper tips. Okay, we invite you to lunch. Mời quý vị đi dùng trưa. And by the way, they've been cooking because we have a lot of foods that so that they're, you know, like a couple of days. Yesterday we had some fantastic okras, so fresh, so tender. Mời quý vị đi dùng trưa.